Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Toàn dân vượt đường để sinh tồn. Tất cả mọi người sẽ chỉ định ngẫu nhiên một chiếc xe để thám hiểm. Một số người nhận được xe cứu thương, mang theo thiết bị y tế của riêng bạn. Có người nhận được xe nhà di động, mang theo vật tư sống của riêng bạn. Mà bạn nhận được có một chiếc xe bọc thép sắp hỏng. Phải biết đấy, không chỉ có một cuộc khủng hoảng lớn xung quanh, còn có đủ loại hung thú và quái dị. Vì vậy, mọi người đã cười bạn sống không qua nổi trong 3 ngày. Đối mặt với những lời nói của họ, bạn lại cười nhạo liên tục. Chỉ vì ngươi đã thức tỉnh hệ thống chỉ huy mạnh nhất, có thể triệu tập binh lính đi cùng. Chúc mừng chỉ huy đã nhận được trang bị chỉ huy cấp dưới, bao gồm một bộ quân phục thiếu úy, FM50 7 súng lục chiến thuật một cái, vệ binh quốc gia chống lại 2 người lính, âm thanh hệ thống kết thúc, một bộ quân phục gọn gàng và một khẩu súng xuất hiện bên cạnh bạn. Bên ngoài xe có 2 người lính đứng. Lúc này trong lòng bạn có một giấc mơ, có hệ thống giúp mình. Sau này có lẽ có thể xây dựng một đội quân lớn. Sau đó bạn khởi động xe bọc thép, bắt đầu tìm kiếm vật tư và dụng cụ để sửa xe. Trên đường, Tiểu Ngải giải thích chức năng của hệ thống chỉ huy mạnh nhất. Kiếm điểm bằng cách giết quái vật. Và điểm có thể được đổi lấy hệ thống, đơn vị và sách kỹ năng trong cửa hàng. Trong đó binh sĩ vệ binh quốc gia là 100 điểm một người. Ngoài ra còn có kỹ sư, chó nghiệp vụ, binh sĩ lục quân mỗi người là 500 điểm, 300 điểm và 200 điểm. Ngoài ra còn có một số sách kỹ năng. Sau khi lái xe hơn 50 km, trên mặt đường đột nhiên xuất hiện một cái thùng gỗ. Bạn tò mò đánh giá một chút, đột nhiên trong đầu xuất hiện một giọng nói. Trước mặt là thế giới hiện nay là sa mạc. Ngày thứ 7 sẽ có biến động lớn. Người chơi có thể thu thập các phụ kiện và bản vẽ, nâng cấp xe, chống lại rủi ro mọi nơi trên thế giới. Đánh bại quái vật có thể nhận được dương kho báu. Trong dương kho báu có rất nhiều vật tư. Mỗi đoạn đường có nguồn cung cấp hạn chế. Ở lại lâu sẽ bị quái vật đột biến bao vây. Đây hẳn là quy tắc của thế giới. Cái dương kho báu nói đến phải không? Sau khi mở ra, bên trong có một túi bánh mì và 2 chai nước khoáng. Vừa vặn có thể giải quyết nhu cầu cấp thiết của bạn. Bạn vừa chuẩn bị đến lấy hàng tiếp tế, ai ngờ bên dưới sợi dây vỡ của Mộc Hương đột nhiên chạy tới. Một con chăn khổng lồ lao về phía bạn. Bạn sợ quá, lùi lại vài bước. Một bên Vương Long Vương Hổ nhìn thấy vậy đồng thời nổ súng. Con rắn kia trực tiếp bị đánh thành thịt vụn. Bạn thở phào nhẹ nhõm. Đột nhiên điện thoại di động gửi đến nhắc nhở. Loài rắn xích đỏ biến dị, cấp một đột biến thú phòng ngự bình thường. Sau khi đột biến, răng rắn có thể giải phóng độc tố. Thú đột biến ở đây mặc dù có thể ăn được, nhưng anh ấy trông hơi cứng. Nhưng trên sa mạc Gobi, nơi còn thiếu một thời gian, cũng không quan tâm được nhiều như vậy. Đưa đồ tiếp tế và rắn xích đỏ vào xe. Hệ thống cũng phân hủy dương kho báu thành 4 tấm gỗ. Đồng thời bạn nhìn vào thanh điểm. Lúc này trên đây cho thấy bạn đã có 10 mấy điểm rồi. Nếu tính như vậy, rất 10 con thú đột biến cấp 1 để đổi lấy một thành viên vệ binh quốc gia. Trong khi nghĩ rằng bạn đã ăn một ổ bánh mì để bổ sung sức mạnh, sau đó làm theo lời nhắc của hệ thống, sửa chữa cửa xe bằng ván gỗ. Mặc dù thật sự không thể tưởng tượng được cửa gỗ với xe bọc thép trông như thế nào, nhưng trong sa mạc nguy hiểm này, cũng không còn cách nào khác. Mặc dù có thể mở và đóng cửa xe bình thường, nhưng sức phòng ngự của cửa gỗ không bằng cửa sắt. Vì vậy, bạn đã nhìn qua dữ liệu xe, sửa chữa cửa sắt cần tìm một tấm sắt. Vì vậy, bạn chia một chai nước khoáng và một ít bánh mì, đưa cho 2 người, bảo họ mang theo thiết bị. Do thám tình hình đường cao tốc riêng biệt, gặp được dương kho báu thì thu thập mang về. Sau đó, 2 người đàn ông đi về phía hai bên sa mạc với súng. Không biết bao lâu, truyền đến hệ thống khẩn trương thúc giục lên chỉ huy. Hệ thống phát hiện ra Vương Long bị thương, bạn liền căng thẳng, nhanh chóng nhìn vào thanh điểm trên màn hình. Hiển thị điểm của bạn ở trên đã đến 130 rồi. Điều này có nghĩa là sau khi Vương Long Vương Hổ đi ra ngoài, ít nhất đã gặp phải 12 con quái vật đột biến cấp 1. Nhưng hiện tại hệ thống không thể quan sát binh lính trong thời gian thực, chỉ có thể kiểm tra tình trạng sống sót của binh lính khi bạn đang lo lắng. Ngoài xe, đột nhiên truyền đến tiếng Vương Hổ xin trở về đội. Chỉ thấy Vương Hổ mang theo 2 dương kho báu bằng gỗ, trong tay có 2 sinh vật giống như cáo. Vương Hổ đang khám phá khoảng 7 km về phía bên trái của sa mạc Gobi, gặp phải 2 con hồ ly sa mạc và rớt chúng ngay lập tức, buộc phải trở về do thiếu nước. Vậy điều này có nghĩa là Vương Long bên kia gặp phải 10 con thú đột biến. Bạn học Tiểu Ái lúc này nhắc nhở 10 con vật đột biến kia đã bị rớt chót rồi. Vương Long hiện vẫn còn sống. Nghe nói vậy bạn liền thở phào một hơi, lại lấy ra nửa chai nước còn lại đưa cho Vương Hổ. Ta lệnh cho ngươi bây giờ sau khi đổ đầy nước, tìm dấu vết của Vương Long ngay lập tức. Sau khoảng 1 tiếng rưỡi, chỉ thấy Vương Hổ đỡ Vương Long về phía mình. Vương Long lên xe xong liền ngất đi. Bạn nhanh chóng kiểm tra vết thương trên người Vương Long, chỉ thấy trên chân trái có 3 vết thương, kích thước bằng 1 đồng tiền. Vương Hổ ở bên cạnh báo cáo, bản thân đang ở cách đó khoảng 3 km gặp Vương Long, nhưng mặc dù Vương Long bị thương nặng, vẫn ôm một cái dương báu bằng sắt không buông tay. Bạn xé áo sơ mi của bạn thành giải, làm băng bó đơn giản cho Vương Long, nhưng nếu không có vật tư y tế, Vương Long sớm muộn gì cũng sẽ chết vì vết thương bị nhiễm trùng. Sau một hồi suy nghĩ, bạn chỉ có thể hy vọng vào 3 chiếc dương kho báu để ngăn ngừa nguy hiểm. Bạn lấy súng của bản thân ra, đồng thời dùng tay chạm vào 2 dương kho báu bằng gỗ. Chúc mừng người chơi nhận được 3 miếng kính.
sư phụ khang 2 thùng, nước khoáng 1 chai, năng lượng xe hơi 1 phần, vùng đất trồng thông thường. Cũng may lần này mở hộp không có con thú đột biến nào chạy ra, nhưng lại không mở đến sản phẩm y tế. Vì vậy, bạn chỉ có thể mở hộp kho báu bằng sắt ở một bên. May mắn là bạn có một bộ sơ cứu từ bên trong và nguồn nước, bản vẽ máy trồng trọt lõi và cấp 1. Bên trong túi sơ cứu có một loại thuốc tiêm khẩn cấp đa chức năng. Dưới tác dụng của thuốc tiêm, vết thương của Vông Long có thể nhìn thấy bằng mắt thường đã cầm máu. Không lâu sau đã đứng dậy, đã báo cáo cho bạn những gì đã xảy ra trước đó. Nhưng bạn đã chỉ trích anh ấy, đồng thời ra lệnh cho anh ấy lần sau không được mạo hiểm. Tiếp theo, bạn sẽ kiểm tra nguồn cung cấp thu hoạch trong chuyến đi này. Ngoài nguồn cung cấp thông thường, ngoài ra còn có thêm 4 chai chất lỏng màu xanh lá cây. Xem phần giới thiệu rồi bạn mới biết, thứ này có thể thích ứng với nguồn điện của xe. Một phần có thể cung cấp 200 km dặm, đối với dương kho báu bằng sắt, 2 thứ khác được mở ra. Bạn có chút không hiểu. Đầu tiên là máy trồng trọt cấp 1. Có thể trồng 6 loại cây trồng để trồng. Cái này mặc dù giá trị rất cao, nhưng bản thân tạm thời không dùng được. Cái còn lại là lõi nguồn nước. Phần giới thiệu trên điện thoại cũng khá mơ hồ, chỉ là thứ này là nước, vật liệu cần thiết cho bản vẽ tài nguyên. Cái này có nghĩa là sau này bạn có thể làm tương tự đồ của hệ thống nước. Nếu đúng như vậy, vậy thì thứ này sẽ vô cùng quý giá. Vì vậy, bạn cẩn thận đặt lõi nguồn nước, đặt trong hộp dương, khởi động xe cùng lúc. Muốn thu thập thêm vật tư càng sớm càng tốt trước khi mặt trời lặn. May mắn thay, bạn đã tìm thấy 2 dương kho báu bằng gỗ. Chiếc dương kho báu lần lượt mở ra một mảnh kính sắt, một túi bánh mì nhỏ, nước khoáng 2 chai. Sau một lúc, mặt trời cuối cùng cũng lặn. Sau khi bạn đếm xong đồ tiếp tế, hãy dừng xe lại bên đường để ngăn chặn các cuộc tấn công của sinh vật không xác định vào ban đêm. Bạn sắp xếp Vương Long và Vương Hổ lần lượt trực ban ở xe, mà bản thân ngủ trong cốp xe. Không có gì, bạn lấy điện thoại ra, mở nhóm chat giao lưu. Trong phòng giao lưu có một đám người kêu la. Xe tăng này tiêu thụ nhiên liệu quá nhiều, mới đi được 50 km thì đã chết máy rồi. Ai có năng lượng, đến tôi lấy thức ăn đi chơi với anh ta. Là ách của vị ca ca nào? Tôi nguyện ý lấy ảnh riêng tư của mình đổi nước với anh ta. Tôi đã lâu không uống nước rồi. Đại hiệp nào thì cứu mạng. Có ai có vũ khí trao đổi với tôi không? Tôi có bản vẽ thời gian sản xuất nước uống. Bài phát biểu cuối cùng lập tức thu hút vô số người. Họ muốn dùng những gì họ có trong tay trao đổi với anh ấy. Điều này đương nhiên bao gồm cả bạn, huynh đệ. Tôi có một khẩu súng, bên trong đạn vẫn còn nhiều. Tôi sẽ đổi với anh. Huynh đệ, cậu đúng là anh trai của bố mẹ tôi. Chúng ta nhanh chóng đổi đi. Nói xong câu này sẽ gửi cho bạn yêu cầu giao dịch. Bạn đang ở phòng giao dịch, tìm thấy được sơ đồ. Bản vẽ sản xuất nước uống, giao dịch bằng súng lục chiến thuật EF57. Sơ đồ máy sản xuất nước uống. Có thể sản xuất máy sản xuất nước uống cấp 1. Có thể sản xuất 24 lít nước uống mỗi 24 giờ. Vật liệu sản xuất, nước lõi thủy tinh sắt. Nhựa, sau khi xem các vật liệu cần thiết để sản xuất, bạn không thể không vui mừng. Hiện tại thứ duy nhất bạn thiếu là nhựa. Bạn suy nghĩ một chút, lại mở sàn giao dịch để tìm kiếm. Có rất nhiều giao dịch nhựa. Bởi vì bây giờ thiếu lương thực, cho nên chỉ dùng nửa túi bánh mì nhỏ đổi thành nhựa. Lập tức mở trang sản xuất, nhấp vào sản xuất máy sản xuất nước uống cấp 1. Vài giây thao tác, máy sản xuất nước uống được sản xuất. Bạn lấy chai nước khoáng bạn đã uống trước đó, đặt ở cửa thoát nước, nhìn thấy một giọt nước trong vắt chảy ra. Bản thân và 2 người lính, lượng nước uống tối thiểu mỗi ngày khoảng 6 lít. Máy sản xuất nước uống có thể sản xuất 24 lít. Vậy mỗi ngày có thể dùng 18 lít nước uống để giao dịch. Khi bạn đã sẵn sàng để ngủ, Lưu Đồ lại gửi tin nhắn riêng cho bạn. Diệp huynh đệ, tôi có thể dùng thịt sói giao dịch đổi lấy một ít nước với bạn không? Bạn xem người Lưu Đồ này không tệ đâu. Lại cộng thêm bản thân trước đây, còn mở hộp một chai nước khoáng, liền đem 500ml nước vừa mới sản xuất được treo trên sàn giao dịch. Không lâu sau, trong xe có cả 1 cân thịt sói. Sau đó các bạn trao đổi ngắn gọn về kinh nghiệm sinh tồn, rồi ai nấy đi ngủ. Không biết ngủ bao lâu, bên tai bỗng nhiên truyền đến mấy tiếng súng. Sau khi mở mắt chỉ thấy Vương Long, Vương Hổ nhìn chằm chằm ngoài cửa sổ. Lúc này, có 8 con sói đột biến đang ngồi xổm bên ngoài xe, mà ở trước xe có một con sói đột biến đã chết. Cách đó không xa còn có một con vua sói phụ trách chỉ huy. Những con sói này sợ súng trường. Xung quanh đi bên ngoài xe, bạn nhìn kỹ con sói chết trên mặt đất. Sói đột biến phát hiện loại sói này thân thể cường tráng. Viên đạn bắn vào người nó hoàn toàn không bị ảnh hưởng, chỉ có bắn liên tục vào đầu mới có thể rớt được. Bạn nuốt một ngụm nước miếng hỏi Vương Long, Vương Hổ, 2 người có chắc là đã rớt được những con sói này không? Hai chúng ta chỉ là lính gác bình thường, bắn súng không tốt, và chúng ta không có nhiều đạn. Lúc này bạn mới nhớ ra ban ngày chỉ quan tâm đến khám phá, quên kiểm tra tình trạng đạn dược của họ. Vì vậy, bạn chỉ có thể thử chạy trước. Bạn vội vàng khởi động xe. Vua sói cách đó không xa thấy bạn muốn chạy, đột nhiên ngẩng đầu lên và hét lên. Sau đó những con sói khác tấn công xe tăng. Tốc độ của xe vận chuyển chậm hơn nhiều so với hành động của bầy sói. Không đi được bao xa thì bị bầy sói tấn công. Xe của người chơi đang bị hư hỏng. Mức độ thiệt hại hiện tại 30% khi mức độ thiệt hại đạt 100%. Xe của người chơi sẽ bị hư hỏng hoàn toàn. Lúc này bạn đang điều khiển xe.
Một bên ra lệnh cho Vương Long, Vương Hổ bắn vào bầy sói đang bao vây. Anh ngờ rằng những con sói đó cũng đã được huấn luyện. Cúi đầu xuống, giảm khả năng bị trúng đạn. Và chiếc xe đang bị bao vây bởi những con sói đột biến. Mức độ thiệt hại tiếp tục tăng lên 40%. Trong thời điểm khủng hoảng này, hệ thống nhanh chóng nhắc nhở chỉ huy trên màn hình. Bạn vẫn còn 160 điểm chưa sử dụng. Bạn sửng sốt, nhanh chóng tìm thấy cửa hàng hệ thống trên màn hình, gọi một vệ binh quốc gia tham chiến. Sau khi 3 binh sĩ nổ súng, trước đó 8 con sói đột biến đã bị rớt 3 con. Nhưng sau khi vua sói hét lên, lại xuất hiện 2 con nữa. May mắn là bằng cách rớt 3 con sói đột biến, chúng tôi nhận được 30 điểm cộng với 60 điểm tích lũy còn lại trước đó. Đã có 90 điểm tích lũy, chỉ cần rớt thêm một con nữa thì có thể mua được một người lính. Tập trung sức lực, rớt một con trước đã, sau đó binh sĩ bắt đầu tập trung hỏa lực, nhắm vào con sói đột biến gần nhất. Rất nhanh, con sói đột biến mất mạng vì phần đầu bị bắn rất nhiều đạn. Chỉ huy, Vương Hổ rớt chớt sói biến dị thú sa mạc cấp 1, điểm tích lũy cộng 10, triệu hồi vệ binh quốc gia. Âm thanh vừa dứt, một người lính xuất hiện trong xe. Bạn ra lệnh cho lính canh 1 và lính canh 2 phân phối một phần đạn dược của mình cho Vương Long, Vương Hổ, đồng thời bạn xem thông tin xe. Ở trên cho thấy mức độ thiệt hại đã lên tới 70%. Sắp bị loại bỏ. Vì vậy, trái tim của bạn kéo xe sang một bên và dừng lại. Mệnh lệnh binh lính 1 và 2 ra khỏi xe ngay lập tức, để đàn sói cách ra xa khỏi xe, chờ đến khoảng cách an toàn rồi dùng lựu đạn tấn công. Vương Long, Vương Hổ ở trong xe che chắn bắn súng. Lũ sói thấy có người chạy ra khỏi xe, đều chuyển hướng đuổi theo 2 người. Sau khi lính canh liên tục chạy cách xe hơn 20 mét, tất cả đều rút ra lựu đạn. Nghe tiếng động nổ lớn của bom, 3 con sói đột biến truy đuổi vệ binh 1 đều bị rớt chớt. Nhưng bạn không vui lên được, bởi vì tình hình bên kia của cảnh vệ 2 không lý tưởng. Anh ta bị 3 con sói đột biến bao vây. Vương Long, Vương Hổ 2 người cũng chuyển súng bắn về phía bên kia. Nhưng bởi vì lưng quay lại phía Vương Long Vương Hổ, đạn của 2 người khó có thể tấn công vào chỗ yếu của sói biến dị. Nhìn thấy không thể thoát ra, chỉ nghe thấy cảnh vệ số 2 bỗng nhiên hét lên một tiếng. Các huynh đệ, thế chớt bảo vệ chỉ huy. Chỉ thấy anh ta lấy ra lựu đạn, đặt dưới chân mình. Một tiếng gầm lớn vang lên. Cảnh vệ số 2 và 3 con sói đột biến đều không còn hơi thở. Bạn đột nhiên cảm thấy một luồng nhiệt trong hốc mắt. Không đợi bạn nhớ nhung, một bên sói vương đột nhiên phát ra một tiếng hú thảm thiết, chạy thẳng về phía cảnh vệ số 1. Nó phát hiện ra đó là một cái bẫy. Bạn nhanh chóng ra lệnh cho Vương Long và Vương Hổ tiếp viện cho cảnh vệ số 1. Ai ngờ Lang Vương lại quay đầu lại hướng về phía các bạn. Thấy vậy, bạn vội vàng để 2 người nhanh chóng trở lại nhưng xe. Cuối cùng đã muộn một bước. Vua sói đột nhiên xông tới trước mặt Vương Hổ, một móng vuốt liền đánh trúng Vương Hổ ngã dưới đất. Vương Long thấy vậy, bắn điên cuồng vào Lang Vương. Nhưng khả năng phòng thủ của vua sói cao hơn nhiều so với sói đột biến thông thường. Viên đạn chúng nó không có tác dụng gì. Vương Hổ hét lên, lấy tay cối bom cùng ra, nhét vào miệng cưa của vua sói. Cho nên toàn bộ cánh tay của Vương Hổ cũng bị vua sói cắn đứt. Một tiếng nổ lớn, quả lựu đạn đó trực tiếp nổ chết vua sói. Lúc này âm thanh hệ thống này vang lên. Chỉ huy, Vương Hổ đánh chết một cấp linh chủ liền một sa mạc sói vương. Điểm thưởng 100, đồng thời được thăng cấp từ binh sĩ bình thường lên trung sĩ. Có được kỹ năng bắn súng và kỹ năng chiến đấu cuối cùng, kỹ năng lái xe sơ cấp và kỹ năng chỉ huy. Cánh tay bị ăn thịt cũng được phục hồi. Nghe nói vậy bạn rất vui mừng, không chỉ lành vết thương, hơn cả kỹ năng lái xe và chỉ huy. Điều này có nghĩa là bạn có thể thoát ra vị trí tài xế. Sau đó bạn ra lệnh cho Vương Hổ làm đội trưởng, phụ trách chỉ huy các vệ binh khác. Sau một đêm chiến đấu, bạn có tổng cộng 10 con sói đột biến và một vị vua sói đột biến. Sau khi trốn cất người cảnh vệ số 2 liền chỉ đạo những người khác chia nhỏ chiến lợi phẩm, đặt trong xe. Lúc này trong đầu vang lên một âm thanh cơ học. Chúc mừng các người chơi, sống qua ngày đầu tiên của thế giới Gobi. Có 6.403 người chơi còn sống trong khu vực hiện tại. Vào 12 giờ trưa hôm nay, hệ thống sẽ gửi nhiệm vụ. Người chơi chưa hoàn thành sẽ bị phạt hệ thống. Nghe nói vậy bạn có chút sốc quay đầu lại, nhìn vào xe chở quân của mình. Trạng thái của nó không còn có thể tự bảo vệ mình nữa. Bạn phải nhanh chóng sửa chữa và nâng cấp xe. Nếu không hôm nay sẽ rất khó vượt qua, chưa kể 5 ngày tới. Một trận thiên tai tới, nhưng may mắn là sản xuất nước uống. Hiện tại đã sản xuất được 6 lít nước uống. Vì vậy, bạn dự định để lại 2 lít, sau đó dùng hết số còn lại để buôn bán hàng hóa. Mở nhóm chat giao lưu, tất cả những gì lọt vào mắt đều là khô tục. Bạn lướt đơn giản một chút, trực tiếp chia 4 lít nước thành 20 phần và treo trên sàn giao dịch. Dùng để giao dịch lấy dao gọt hoa quả, đà đánh lừa, đợi tới khi nâng cấp vật liệu xe rồi dùng. Rất nhanh, 20 phần nước của mình nhanh chóng bị mua hết. Trong xe có rất nhiều thứ. Tiếp theo, bạn lấy thịt của những con thú đột biến tạo thành 1.000 kg thịt, đổi 100 kg thịt lấy một hạt nhân nước và một bộ sửa chữa, gói sửa chữa thân xe chuyên sâu không cần vật liệu. Trực tiếp sửa chữa tình trạng thân xe hiện tại, không bao gồm động cơ. Sau khi nhắc vào sử dụng, xe bọc thép cũ nát trở thành một diện mạo hoàn toàn mới, đồng thời cũng cải thiện khả năng phòng thủ của xe bọc thép lên cao hơn. Chiếc xe đã đi được khoảng 50 km.
Bạn đã thu hoạch được 3 dương kho báu bằng gỗ. Mở ra còn được thêm mấy chai nước khoáng. Ngoài ra còn có một vài xúc xích, giam bông và thép. Nhưng những thứ này dành cho bạn đã hoàn toàn không thiếu rồi. Những gì bạn cần bây giờ là nâng cấp xe. Bạn có ý tưởng thử xem, mở giao dịch để hỏi thăm. Bên trong chủ yếu là buôn bán thức ăn và nước uống. Có vẻ như những người sống sót từ ngày đầu tiên, về cơ bản cũng đã nề nếp hơn. Bạn đang nghĩ về ai? Lưu đồ lại đột nhiên gửi yêu cầu giao dịch đến. Nhưng khi bạn nhìn thấy nội dung giao dịch, Sóc không nói lên lời. Hóa ra là bản vẽ nâng cấp xe cấp 2. Đồng tử của bạn toàn bộ bản vẽ nếu để vào giao dịch hỏi thăm, chắc chắn có thể gây náo động. Nhưng Lưu đồ lại cầm lấy để thỏa thuận với bạn. Ngay khi bạn do dự, bên kia Lưu đồ gửi đến mấy giọng nói cay đắng. Huynh đệ, tôi không thể đi được nữa. Tôi đã phải chịu đựng quá nhiều trên đường đi. Đây là thứ cuối cùng của tôi. Bạn giữ lại dùng đi. Hóa ra khi Lưu đồ xuyên qua đây, nhận được một chiếc xe đạp mỹ âm. Thật không may, xe đạp và vật tư đã bị đánh cắp. Chỉ còn lại một bản vẽ vừa có được. Vì vậy, Lưu đồ tuyệt vọng muốn gửi bản vẽ cho bạn, sau đó kết thúc cuộc đời mình. Bạn suy nghĩ một lúc, từ chối giao dịch của Lưu đồ. Mặc dù bản thân không phải là vật thánh, nhưng cũng tuyệt đối không phải là người nhỏ bé gặp nguy hiểm khi Lưu đồ lão ca. Tôi thực sự hiểu cảm giác của bạn, nhưng cuộc sống luôn là núi nước nặng trở lại nghi ngờ không có đường. Một ngôi làng khác. Nói xong, bạn lấy ra một phần thịt khô và nước, giao dịch cho Lưu đồ. Sau khi đi bộ hơn 40 km, đột nhiên phát hiện một cái dương báu vật bằng sắt. Toàn bộ tác phẩm, bạn xuống xe chuẩn bị mở dương, nhưng cái dương sắt bỗng nhiên mở ra. Tuy nhiên, không có kho báu tưởng tượng nào rơi ra ngoài. Chỉ thấy một sinh vật cỡ linh miêu lao tới muốn cắn bạn. Mở vương hổ hét lớn một tiếng, chỉ huy cẩn thận. 4 người cùng một lúc nổ súng. Linh miêu bị đạn bắn trúng, lập tức ngã trên mặt đất. Linh miêu biến dị cấp 2. Tốc độ cực nhanh, nhưng cơ thể yếu ớt. Nắm vững kỹ năng phun lửa. Trong lòng bạn ngạc nhiên, lập tức nhắc nhở mọi người tản ra. Lời nói vừa dứt câu, linh miêu cách đó không xa liền phun lửa về phía bạn. May mà bạn đề phòng trước, lúc này mới không bị ngọn lửa thiêu đốt. Sau 2 tiếng súng, linh miêu hoàn toàn tử vong. Báo cáo chỉ huy, hạ sĩ Vương Long rất chắc con thú đột biến cấp 2. Thiết lập trang trí nâng cấp Vương Long, nhận điểm 50 điểm. Điểm hiện tại 160. Bạn thở dài một hơi, tiếp theo là sự phấn khích. Chính mình đoán quả nhiên đúng, vốn là Vương Long đã rất chắc con thú đột biến cấp 1. Quả nhiên khoảng cách thăng chức không còn xa nữa. Sau đó bạn xử lý linh miêu, nhận được 100 cân thịt linh miêu, da thú biến dị và một cái hộp vàng của lãnh chúa cấp 1. Bạn cau mày, đặt chiếc hộp vàng đó vào tay để quan sát. Hộp vàng cấp lãnh chúa cấp 1, chỉ có quái vật đột biến cấp lãnh chúa mới sản xuất được. Vị trí tiện ích cụ thể, nhìn vào phần giới thiệu của hệ thống, bạn bối rối, đặt nó vào hộp đựng đồ. Điều bạn không ngờ là thứ này sẽ có tác dụng lớn trong tương lai. Sau đó bạn mở kho báu sắt. Người chơi hộp nhận được áo giáp sắt trên xe cấp 1. Bản vẽ sản xuất, quần áo phụ nữ đẹp một bộ. Bạn nhìn vào trang phục phụ nữ đó, tài sản tiện dụng tốt, nhưng vẫn từ bỏ ý định mặc. Chuẩn bị đặt nó trên thị trường giao dịch. Sắp đóng gói quần áo phụ nữ rồi. Nhìn vào bản vẽ, và bản vẽ sản xuất áo giáp sắt trên xe. Có thể tăng cấp độ phòng thủ bên ngoài của xe cấp 3, miễn dịch với thiệt hại giao thông thường. Vật liệu sản xuất, 20 phần sắt. Lúc này xe chở quân cấp độ phòng thủ 1 đến 6. Sau khi chế tạo giáp thì có thể đạt cấp 1 đến 9. Như thế này, gặp phải bầy sói đêm qua là có thể hoàn toàn phòng ngự. Bạn quay lại xe, đầu tiên để hệ thống triệu hoán một lính vệ binh quốc gia, để bản thân thêm một phần sức chiến đấu. Điểm 160 lúc này cũng thành 60. Bạn nhìn vào thời gian, còn 3 tiếng nữa là nhiệm vụ hệ thống sẽ đến. Suy nghĩ một lát, bạn yêu cầu Vương Hổ nhặt xe về phía Gobi, chuẩn bị lấy thêm một ít điểm tích lũy, sau đó bổ sung thêm một người lính. Lúc này bạn nhìn ra ngoài cửa sổ sa mạc, thưởng thức điều hòa trong xe. Lúc này bạn đột nhiên nhớ đến Lưu Đồ xui xẻo. Lưu Đồ, mặc dù anh chàng này cãi nhau với xe đạp Mỹ Anh, nhưng khả năng tìm kho báu thật sự làm bạn ngạc nhiên. Nếu có thể cứu anh ta, cũng hữu ích đối với các giao dịch trong tương lai của bạn. Nghĩ như thế này, bạn đã mở chức năng chia sẻ vị trí. Đột nhiên phát hiện xe đạp của Lưu Đồ cách anh ta chỉ có 2-3 cây số. Bạn nhanh chóng gửi tin nhắn cho Lưu Đồ. Lưu Đồ 1 giây sau liền trả lời tin nhắn. Huynh đệ, lão ca đều ghi nhớ trong lòng. Bạn cứ chờ tin tốt của tôi đi. Sau đó bạn ra lệnh cho Vương Hổ lái về phía vị trí xe đạp. 1 giờ sau, xe vận chuyển đã đến vị trí của Lưu Đồ. Nhìn thấy Lưu Đồ đang bắt trộm xe, sau đó giúp anh ta lấy lại xe đạp. Từ miệng của tên trộm là một người tên là Vương Cường, hướng dẫn bạn và Lưu Đồ ghi lại người này. Sau khi chia tay, bạn tiếp tục khám phá. Trên hành trình gặp phải tổng cộng 9 biến dị thú, cấp 1 và 3 con thú đột biến cấp 2. Sau khi rớt hết điểm màu xanh và đỏ, số điểm thế hệ thứ 6 đổi thành 300 điểm. Sau khi suy nghĩ đơn giản, quyết định triệu tập một binh sĩ lục quân và một người lính bảo vệ. Bạn đưa 2 người vào đội của mình. Vương Hổ vẫn giữ chức vụ đội trưởng, Vương Long làm phó đội trưởng, và một trong những quân đội mới được tuyển dụng đã đưa anh ta đảm nhận vị trí cảnh quân 1. Nửa tiếng nữa nhiệm vụ hệ thống sẽ đến. Hệ thống sẽ, tất cả người chơi được chuyển riêng đến khu vực đóng cửa. Trên đoạn đường, người chơi sẽ bị một cặp côn đồ xe máy đuổi theo. Yêu cầu nhiệm vụ, loại bỏ đám đông xe máy trong 3 giờ nữa.
hoặc rót đám con đồ xe máy. Đối với người chơi đạt được hiệu quả, sẽ được xếp hạng theo thời gian hoàn thành nhiệm vụ. Khi âm thanh dứt, bạn được chuyển đến một nơi ở Gobi, nhưng điều làm bạn ngạc nhiên là bạn không phát hiện ra tên côn đồ mô tô mà hệ thống nói. 11 giờ liền mở ra trao đổi hỏi thăm, xem tình hình của những người chơi khác. Đột nhiên có tiếng động cơ xe máy. Phía sau bạn xuất hiện 6 tên côn đồ. Tên cướp xe máy quái vật cấp 1, trang bị xe tay ga hạng nhất. Tốc độ tối đa 60 km/h, tay cầm dao dựa, cấp 2 quái vật xe máy cướp. Trang bị xe tay ga hạng 2, tốc độ tối đa 100 km/h, cầm tay thủ công vương hổ đỗ xe bên đường. Tên cướp phía sau thấy bạn đỗ xe bên đường, đột nhiên khiêu khích bạn. Khi cách bạn chưa đầy 50 mét, bạn ra lệnh cho cả đội bắt đầu bắn. Một nhóm binh sĩ vũ trang lập tức rút khỏi đoàn vận chuyển, cầm súng lên và bắn vào đám đông. Thủ lĩnh đám côn đồ nhất thời ngơ ngác, chết mẹ rồi, vừa định muốn chạy thì bị vương hổ bắn lại. Những tên cướp còn lại không thể chạy, chỉ mất 10 phút để tiêu diệt hết bọn cướp. Chúc mừng chỉ huy, tổng cộng nhận được 100 điểm, dao chặt 5 chiếc, nỏ thủ công 1 chiếc. Đây là một âm thanh cơ học trong tâm trí của tất cả người chơi. Người chơi chán lạnh hoàn thành nhiệm vụ hệ thống mất 10 phút 20 giây. Hoàn thành 100%. Xếp hạng 1, phần thưởng nhiệm vụ sẽ được trao sau khi tất cả người chơi hoàn thành nhiệm vụ. Phát hành thống nhất, xin vui lòng người chơi chờ đợi. Kết quả của bạn trực tiếp làm bùng nổ sàn giao dịch. Họ muốn mua vũ khí từ bạn. Vũ khí bạn nhận được sẽ được đưa lên sàn giao dịch. Lập tức được mọi người hoan nghênh. Chỉ vì bây giờ mọi người đều thiếu vũ khí, chỉ có thể chạy trốn khi đối mặt với đám đông. Nhưng cũng có người ghen tị với ảnh hưởng của bạn, tấn công ngôn ngữ vào bạn. Diệp Hàn, nếu người có năng lực cưỡng hiếp tên cướp xe máy, nên cho mọi người một số lợi ích. Mọi người đều là người trái đất, đến đây nên đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau. Trong đó Vương Cường để giảm ảnh hưởng của bạn. Hơn nữa còn đề nghị tặng miễn phí đoàn kiếm, chỉ là muốn gia nhập đoàn xe của hắn. Ngay lập tức mọi người yêu cầu tham gia. Thấy vậy, bạn chỉ là một nụ cười khinh thường, chỉ vì bây giờ vẫn còn nền tảng của hơn 6.000 người, không lo khách hàng. Vì vậy, tất cả vũ khí của bạn vẫn được giao dịch, đổi được cơ bản đều là một ít bản vẽ vô giá trị. Thời gian rảnh rỗi, bạn đã hỏi hệ thống một mục, làm thế nào để nâng cấp bậc của bạn. Cần chỉ huy gọi đầy đủ hạn ngạch. Nó cũng có thể mở khóa hệ thống nâng cấp quân hàm. Hiện tại chỉ huy là cấp bậc lính canh, có thể triệu tập tối đa 10 binh sĩ. Đã lập tức ngạc nhiên, hóa ra ngỗng gọi của bạn có giới hạn trên. Đang suy nghĩ bạn đột nhiên cảm thấy mệt mỏi, rồi ngủ trong xe. Những người lính xung quanh đã sẵn sàng bảo vệ sự an toàn của Diệp Hàn bất cứ lúc nào. Nhưng không ngủ lâu, trong tâm trí của bạn đột nhiên có tiếng nói của hệ thống thế giới giải quyết phần thưởng. Vì anh là số 1, phần thưởng nhận được là hào phóng nhất. 1 dương kho báu bằng thép và 2 dương kho báu bằng sắt. 2 hộp sắt đều mở ra. Bên trong có một gói mở rộng phòng trong xe ngay lập tức, bản vẽ sửa đổi kính chống đạn và một số vật tư thông thường. Bạn bỏ đồ vào xe. Huyền bí lại mở ra, hộp kho báu bằng thép là một bản đồ cải tạo trồng trọt. Có thể mở một không gian trồng riêng trong xe. Cung cấp đồ oxy và ánh sáng trong không gian. Cần sử dụng với máy trồng trọt. Nhìn thấy điều này bạn rất vui mừng. Với nó, bạn có thể tự xây dựng đất nông nghiệp. Nhưng thứ này đòi hỏi quá nhiều vật liệu, và hầu hết chỉ nghe thấy chưa từng thấy. Vì vậy, bạn chỉ có thể mệnh lệnh Vương tiếp tục lái xe tìm kiếm con thú đột biến. Nhận điểm. Nhân tiện xem lại xem có thể lấy được bản vẽ cấp 2 không. Nhưng vẫn bận rộn đến tối. Con thú đột biến đã rớt mấy con, nhưng hộp kho báu bằng gỗ hoàn toàn mới. Lúc này bạn có chút ngưỡng mộ vận may trên đường đi. Ban đêm anh đỗ xe bọc thép bên đường, bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Trong khi những người khác vẫn đang thảo luận về cách sống sót, bạn đã sống một cuộc sống 4 món ăn một súp rồi. Công việc ăn uống, bạn tiện tay gửi ảnh đồ ăn để nhóm chat, dùng để thăm dò giọng nói bên kia của Vương Cường, đánh vào đoàn xe trên sa mạc. Quả nhiên là ở phòng giao tiếp, thu hút nhiều ánh mắt ngưỡng mộ. Bạn còn là người không? Nhìn lượng thức ăn sợ phải 7-8 người. Bạn làm cống nhiều như vậy sao? Dạ Hàn ăn xong để có thể cho tôi liếm một chút không? Tôi đói quá. Nhìn một tiếng khóc trong phòng giao tiếp. Không ngờ, lúc này, nếu một phần nước và thức ăn đặt trên sàn giao dịch, chắc chắn sẽ kiếm được nhiều tiền. Thế là gửi tin nhắn nói, tôi bán 200 phần thịt khô và xúc xích giam bông. Một phần nước khác, mọi người chỉ cần đổi vật tư không dùng được là được rồi. Hy vọng mọi người đều có thể vượt qua khó khăn. Tin nhắn vừa gửi xong, phòng chat đầy những lời cảm ơn. Nhưng lúc này lại khiến bạn có chút bất ngờ. Lần này những âm thanh dẫn đầu chiến tranh kia lại không xuất hiện. Phía bên kia của Gobi, số lượng xúc đậu cùng nhau. Một số người đàn ông có vũ trang ngồi trong xe. Cựu đội trưởng Diệp Hàm lúc này phô trương rõ ràng là khiêu khích. Nhưng Vương Cường lại đột nhiên cười cười, cho thằng nhóc này sống thêm một đêm nữa. Vật liệu chế tạo bộ định vị người chơi sắp thoáng khí rồi. Các người sẽ chế tạo vũ khí ngay bây giờ, ngày mai vây quét Diệp Hàn. Vương Cường đang đến thế giới này kiếp trước vượt ngục, là tội phạm. Lấy một khẩu súng ngắn và một khẩu súng ngắn từ cai ngục. Mà trước mắt trong tay ai cũng có một chiếc nỏ. Bên phía bạn tiếp tục giao dịch trên sàn giao dịch. Hiện tôi bán 10 bộ giáp sắt, 10 bộ thảm, cần máy cho ăn vật tư.
lõi nguồn nước, lõi lạnh, linh kiện điện tử hoặc bản vẽ nâng cao, giao dịch trò chuyện riêng tư. Lúc này điện thoại của bạn đột nhiên vang lên. Diệp Hàn, bạn có phải muốn lõi máy? Bạn nhìn xem đây là cái gì? Người đến chính là Liễu Miêu Miêu. Trước đây cô ấy giúp đỡ khi bạn cần túi khẩn cấp. Vì vậy, bạn có ấn tượng tốt về cô ấy. Và trên ảnh chính là bản vẽ sản xuất của máy. Liễu Miêu Miêu này đồ tốt lại nhiều như vậy. Thứ này tôi thực sự có chút công dụng. Nói xem cô muốn gì. Liễu Miêu Miêu nhìn xong mỉm cười, không thể chờ đợi để chụp ảnh cho bạn. Nhưng bức ảnh của anh ấy làm bạn kinh ngạc. Bởi vì trong ảnh là một cặp đùi trơn như ngọc,